30 khoảnh khắc trong chuyến du lịch nhà xe mà mình không nỡ xóa. Đi du lịch ở Hà Nam tăng hẳn 12 kg. Trên đường gặp một chỗ rửa xe, tổng 125.000 cho đổ đầy nước và rửa xe. Vui ghê, đây là lần đầu mình được xem đã thiết hoa. Đi chơi ăn uống bên ngoài cả ngày, tối về nằm phịch trong nhà xe. Cho kẹo cún con, trò này gọi là rùa thối. Mình vỗ nó là mình thắng, nó cắn mình là nó bị ăn đòn. Nghe thấy cũng tội. So với Vạn Tuế Sơn thì mình thích Thanh Minh Thượng Hà Viên hơn. Còn chưa vào cổng nữa, con ngựa trước cổng đã cho mình một bất ngờ rồi. Mấy hôm đó lạnh thật sự luôn. Tiên nữ dáng trần dải hoa trên không, mình cũng muốn làm công việc đó. Nhạc này hay ghê, lưu ngay vào playlist của mình. Đánh thiết hoa bên bờ nước nhìn mơ mộng ghê luôn. Điện thoại không quay ra được cảm giác như trong mơ đó. Gặp một NPC đẹp trai cực, tụi mình đu theo ảnh gom được cả đống ngân phiếu. Lại thấy thêm một màn đánh thiết hoa, còn có kiểu vừa bay vừa đánh nữa. Điện thoại quay chẳng ra gì luôn, chỗ này thật sự rất đáng để tới. Tụi mình dạo trong công viên này suốt 3 ngày. Ngày nào cũng có nhiều chuyện vui, đáng để ghi lại hết. Lại mưa nữa rồi, vừa vào cửa là treo hết áo phao lên. Gần như ngày nào cũng mưa bị ướt hoài. Đồ ngốc nhỏ. Ngày thứ 3 tụi mình lại đứng canh ở chỗ anh NPC đẹp trai này. Lại gom thêm cả nắm ngân phiếu. Nhưng mấy tờ ngân phiếu này hình như chẳng có tác dụng gì. Bạn chụp lén mình với bánh bao đang ngủ. Vì không được mang chó vào trong, nên mấy hôm đó bánh bao chỉ ở nhà trong nhà. Nhìn tội ghê, tụi mình giả vờ nói là đi ra ngoài săn bắn. Hộp khoai môn ở phố hiệu sách ngon xuất sắc luôn. Đồ ăn vặt gói từ khu ăn uống về đủ cho 4 miệng. Ở trong nhà xe, vừa xem tivi vừa ăn vừa tám chuyện. Mì kéo ngũ vị, bánh nướng kẹp đùi gà, còn có bánh bao Hàng Nguyên, thật sự là to dã man. Là một đợt vệ sinh cực kỹ cho cái tủ lạnh của mình. Tất cả đồ đạc đều được lau sạch bằng cồn. Tụi mình đi chơi kịch bản sát nhân rồi nè. Mình chưa từng chơi bao giờ, Thiên Thiến dẫn mình đi trải nghiệm thử. Với người không thích động não như mình, thật sự là quá tra tấn. Mấy tiếng này còn không được bỏ giữa chừng, vẫn còn tận 4 tiếng nữa. Tụi mình ghé một nhà tắm công cộng. 35.000 mà còn có buffet trái cây. Mình còn học được cách chơi bi anh ở đây nữa. Chai nước này có 17.000 thôi. Mình uống liền 2 chai luôn ha ha ha. Uống xong là về luôn trước khi kịp đi tắm ha ha ha. Lái xe trên đường ngang qua một con phố ăn vặt. Rồi tụi mình ở lại đây luôn 2 ngày. Lưng mình còn bị đau, nên lúc đi tham quan bảo tàng phải dùng xe lăn. Đây là lần thứ 3 mình đến Hà Nam. Hà Nam thật sự bị đánh giá thấp quá nhiều. Hà Nam có chi phí hợp lý, rất đáng để giới thiệu. Thiên Thiến nói con này giống mình ghê, nên mua một cái tặng cho mình. Cái này thì giống hai đứa mình nè. Mỗi lần tụi mình ra ngoài chơi, bánh bao ở nhà một mình nhìn tội nghiệp. Tối thì dắt em ấy ra ngoài đi dạo cho đỡ buồn. Mùa đông sống trong nhà xe đúng là phiền phức. Trong nhà xe cũng không dùng nước được, không thì ống nước, rồi bồn nước các kiểu rất dễ bị đông nứt. Lại còn phải bật sưởi suốt, mà sưởi thì tốn dầu. Lúc này mình còn chưa ngờ ngày hôm sau lại gian nan đến vậy. Mình không thích mùa đông, mình muốn mặc áo ngắn tay, mình không muốn bật sưởi. Xuất phát từ Lạc Dương, cả chặng hơn 2.000 km, tiền xăng, phí chắc phải hơn 10 triệu. Không ngờ Tây An cũng chẳng ấm hơn Lạc Dương bao nhiêu. Trong đầu mình nghĩ là dù sao cũng lái về phía Nam, thì chắc càng đi càng ấm thôi. Vậy thì tiếp tục lái tiếp vậy, tìm chỗ nào ấm hơn rồi ngủ. Ai ngờ càng đi lại càng lạnh. Từ âm 2 độ lái xuống tận âm 8 độ. Giờ biết làm sao đây, vừa lái xe mà trong lòng mình vừa lo. Vì xe mình đổ vẫn là dầu đi sân số không. Mình mới hỏi Đậu Bao, dầu số không lạnh thế này còn chạy được không? Đậu Bao nói là không chạy được, phải gọi cứu hộ, không thì sẽ bị đông đặc. Nó nói một loạt hậu quả nguy hiểm đáng sợ. Nửa đêm nửa hôm, chứ không làng sao không quán, gọi cứu hộ chắc cũng khó. Thôi thì mình lái tiếp về phía Nam thêm chút nữa. Ai ngờ tuyết bắt đầu rơi. Tuyết rơi mà còn rơi càng lúc càng to. Đã quá nửa đêm rồi, tuyết lớn thế này thì không thể lái tiếp được. Mau tìm khu dịch vụ nghỉ tạm đã. Nhưng không ngờ khu dịch vụ đã kín chỗ, không còn chỗ đậu xe, đành chịu, lại phải lái tiếp về phía trước. Khó khăn lắm mới tới được khu dịch vụ thứ 2, vẫn kín chỗ. Đừng nói là đậu xe, ngay cả chạy vào cũng không được, hoàn toàn bó tay. Chỉ còn cách cắn răng, liều mình tiếp tục lái về phía trước thôi. Lúc này dầu có bị đông sắp hay không, xe có gặp trục trặc hay không cũng không còn quan trọng nữa, chỉ cần có chỗ để đậu xe là được. 6 giờ rồi, trời cũng sắp sáng, tuyết ngừng rơi, nhiệt độ cũng ấm lên. Cuối cùng cũng lên trên 0 độ. Và cuối cùng cũng tìm được khu dịch vụ có thể đậu xe. Dừng lại rồi mà mình vẫn còn sợ. Bật đèn trong xe lên. Lái xe liên tục lâu như vậy, bàng quang mình sắp chịu không nổi rồi. Vội vàng chạy vào nhà vệ sinh xả bớt. Đi vệ sinh xong cả người nhẹ nhõm hẳn. Kéo màn chiếu xuống xem tivi một lát, nghe tiếng bánh bao ngáy do cái mặt tròn mù mĩm. Cuối cùng trong lòng cũng yên ổn lại. Ngủ một giấc đến tận trưa hôm sau. Sau đó thì cũng chẳng còn gì để nói nữa. Đạp ga một mạch chạy tới Vân Nam. Tổng quãng đường hơn 2.300 km, tiền xăng hết 6 triệu. Phí đường 4 triệu, tới được chỗ mình đang ở bây giờ. Thời tiết ở đây giống như mùa hè ở Nội Mông chỗ mình. Buổi tối thì hơi lạnh chút, nhưng ban ngày mặc áo ngắn tay vẫn phải mở cửa thông gió. Lại còn nắng to, dùng điện thoải mái không lo. Áo phao các kiểu có thể gói lại cất đi rồi.
Đây là lần đầu tiên mình đến Vân Nam để trú đông. Mua được cam chỉ 4.000 một cân. Và khoai tây cũng vậy. Có món gì ngon hay chỗ nào vui thì giới thiệu cho mình với. 3 triệu người đã xem video trước của mình. Và kết quả là ai cũng hỏi về cái xe nát nát mình đang ngồi. Đừng thấy nó nhỏ mà coi thường. Lịch sử của nó cũng lận đận dữ lắm đó. Mình siêu lười, không thích đi bộ. Ra ngoài đổ rác hay dắt chó đi dạo cũng không muốn đi. Lười là khuyết điểm hả? Không đâu, lười cũng tạo ra kỳ tích đó. Thậm chí mình còn nghĩ đi dạo phố ăn vặt cũng có thể ngồi mà đi. Mình lướt mạng thấy có người ngồi ván trượt đi Tây Tạng. Cắn răng quyết tâm mua luôn. Trời ơi nhìn ngầu ghê. Lúc đầu mẹ mình dùng dây buộc cái ghế đầu, ngồi lên luôn, cái ván trượt bình thường. Thành như vậy, mẹ đúng là thiên tài nhỏ. He he, ghế đầu phải hẹp chút để không ảnh hưởng lúc quẹo. Mình mua thử ghế cho trẻ em, anh ngồi hẹp quá, ngồi không lọt mông. Sau đó mua lại cái to hơn chút, chiều rộng vừa khít luôn, lại còn có tay vịn. Ngồi rất thoải mái, rất thư giãn, tưởng là hoàn hảo rồi. Ai ngờ có lần dây bị lỏng, lại lỡ bật chế độ thể thao, một cú văng tử thần hất mình bay luôn. Buộc dây vậy vẫn không đủ chắc, mà mình cũng đâu phải lúc nào cũng ngồi, thỉnh thoảng cũng muốn chơi ván trượt chứ, mà chơi là phải tháo dây. Buộc rồi tháo rồi buộc phiền ghê. Thôi chịu luôn. Thế là mình thông minh nảy ra ý mới, dùng ốc vít tháo nhanh. Khoan nhờ né pin ra nha, nhưng vị trí này của mình hơi lùi, dịch lên trước chút sẽ ổn hơn. Mình còn gắn thêm cái giỏ lớn phía sau, đi tới thành phố nào mình cũng muốn city walk, nhưng là không cần dùng chân. Đi dạo, mua đồ, lấy hàng, mua rau rất là sướng, nhưng lúc bật chế độ thể thao, tốc độ của nó nhanh ngang xe hơi luôn, nên nhất định phải chú ý an toàn. Chạy 10 đến 15 dặm là vừa vui vừa ổn định. Bản địa hình giảm sóc tốt, ngồi không bị sóc. Mình còn có thể ngồi chạy trên đường đá cổ, ở mấy thành phố cổ nữa, nhưng cái gì có lợi cũng có hại. Con này hơi nặng, dài hơn 1 mét lại còn gắn ghế, lên xuống xe buýt khá bất tiện. Nên mình mua thêm cái nhỏ hơn, trời ơi đẹp ghê, he he he. Cái nhỏ có ưu điểm là gọn nhẹ. Pin giấu bên trong ván, nhìn ngoài không biết là ván điện. Nên mang lên xe buýt tàu điện được, nhưng mình không định gắn ghế lên nữa, không nỡ phá ngoại hình của nó. Bước tiếp theo mình muốn cải tiến thêm, làm cho cái ghế gập lại được, nhưng đầu óc mình đang bí quá. Mong mọi người chỉ giáo, đợi online. Bạn cũng mua một chiếc đi thử nè. Giải phóng đôi chân luôn rồi ha ha ha. Điều mình không ngờ nhất là có ván trượt xong thì bánh bao giảm cân thành công. Vì lúc dắt chó đi mình không mệt, mà chó mệt.